Tàu điện trên cao tại Hà Nội bất ngờ gặp sự cố khi nước từ điều hòa nhỏ giọt xuống cabin, khiến hành khách bất đắc dĩ phải mở dù che mưa trong toa tàu. Dù trời không mưa, những chiếc ô trong toa tàu lại được sử dụng để tránh bị ướt từ nguồn nước không rõ trong hệ thống điều hòa. Một số hành khách tỏ ra bất ngờ và bối rối trước tình huống oái oăm này, trong khi những người khác chỉ im lặng và chấp nhận. Một số người đã nhanh chóng chia sẻ hình ảnh và video lên mạng xã hội, thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng và tạo ra nhiều tranh luận. Đại diện đơn vị vận hành đã lên tiếng xin lỗi và cho biết đang tiến hành kiểm tra để khắc phục sự cố càng sớm càng tốt.